Chồng tôi cùng người tình đi nghỉ mát. Không ngờ gặp phải động đất khi đội cứu hộ kéo họ ra khỏi đống đổ nát. Chồng tôi đã cứng đờ. Mọi người đều thở dài cảm thán. Thì ra đây mới gọi là tình yêu. Cho đến khi họ liên lạc với tôi, người vợ. Khi tôi đến, chỉ thấy thi thể của anh ta và linh hồn của anh ta. Tôi lập tức đưa anh ta vào lò hỏa táng. Lần đầu thiêu không sạch. Tôi từ chối lời đề nghị thiêu lại của nhân viên. Thế này lãng phí tiền quá. Rồi tôi cười nói, Trần Lý à Trần Lý, anh nói xem, anh làm khổ nhiều thế mà. Phương Vũ tỉnh lại ngày hôm sau thì đi với một người đàn ông. Chắc cô ta còn chẳng thèm đến thăm người cứu mạng như anh. Nghe tôi nói, Trần Lý tức giận gầm lên, cô bớt vu khống đi. Tiểu Vũ tốt bụng như vậy, không giống cô toàn nói dối. Tôi đáp, thậm chí cái hòm cho rẻ nhất anh cũng không xứng đáng. Thế là tôi mua một hộp đựng đồ ăn giá 1 đồng. Cho quá nhiều, không đựng hết cũng không sao. Tôi lấy phần còn lại của cho, đổ vào bồn hoa ven đường. Nhưng không hiểu vì sao, linh hồn Trần Lý không thể rời xa tôi. Khi tôi về nhà, anh ta cuộn tròn như trốn bệnh dịch ở ghế sau xe. Tôi đỗ xe và đi bộ về nhà. Tôi nhìn thấy một người phụ nữ mặc váy trắng, tóc dài ngang vai đứng trước cửa nhà tôi. Đó là Phương Vũ, nhìn chằm chằm vào phía trước. Tiểu Vũ, cô đến tìm tôi sao? Khoảnh khắc đó, tựa như có ai nhét cả con ruồi vào miệng tôi. Cô đang làm gì ở đây? Phương Vũ bị tôi làm giật mình. Chị Khả. Tôi đến tìm anh Lý. Tôi giơ nửa chiếc hộp trên tay lên lắc lắc. Anh Lý mà cô nói là cái này hả? Nước mắt lập tức ngập đầy trong mắt Phương Vũ. Đây là anh Lý sao? Sao lại thế này? Tôi tỉnh dậy không thấy anh ấy. Con tưởng anh ấy bỏ rơi tôi rồi. Diễn xuất thật vụng về. Nhưng có người lại sẵn sàng lao tới, định lau nước mắt cho cô ta. Tiểu Vũ, đừng khóc nữa. Là lỗi của anh. Anh không nên nghi ngờ em. Tất cả là tại người phụ nữ này. Chính cô ta chia rẽ chúng ta. Đều là lỗi của cô ta. Người và hồn ma không dứt được nhau. Đúng là một cảnh tượng cảm động. Chỉ là một người thích diễn. Một người thì sẵn lòng tin. Không thấy người thì sao không đi tìm? Không có chân hay không có miệng? Chị Khả, tôi biết chị đang giận, nên mới nói ra những lời như vậy. Tôi không trách chị. Tôi biết chị không yêu anh Lý. Anh ấy ở bên chị cũng chỉ đau khổ mà thôi. Làm ơn, đưa cho cốt của anh ấy cho tôi. Xin lỗi, Trần Lý là chồng của tôi. Giờ thì làm ơn tránh đường. Tôi muốn về nhà. Phương Vũ vội vã kéo tay tôi. Tôi không cầm chắc chiếc hộp đựng đồ ăn, nó rơi xuống đất. Chiếc hộp thì không sao, nhưng cho cốt thì vương vãi. Tôi lập tức gọi cảnh sát. Nhìn tôi báo cảnh sát, Trần Lý trông như một anh hùng. Che chở cho Phương Vũ, mắng tôi. Đôi đàn bà ác độc, lòng dạ thối nát. Rồi cô sẽ nhận của báo thôi, ha ha. Ai sợ chứ? Tại đồn cảnh sát, cô cảnh sát trẻ an ủi Phương Vũ đang khóc không ngừng. Viên cảnh sát nam lớn tuổi hơn hỏi tôi về sự việc. Tôi bắt chước kiểu của anh ta, cố nặn ra 2 giọt nước mắt. Chú cảnh sát, người này là nhân tình của chồng cháu. Chồng cháu vì cứu cô ta mà mất mạng. Vậy mà cô ta còn đến nhà cháu để sỉ nhục cháu. Chú nói xem cô ta có mất lương tâm không? Cô cảnh sát trẻ rụt tay lại. Thôi không vỗ về Phương Vũ nữa. Mà cô, sao lại nói như vậy? Tiểu Vũ sức khỏe yếu. Nếu cô ấy bị kích động thì sao? Cô không thể rộng lượng hơn chút sao? Sức khỏe yếu. Một người bị đè dưới đống đổ nát mấy ngày. Không những không bị sang chấn tâm lý, còn lập tức đi tìm người gây rối. Mà gọi là sức khỏe yếu, lừa ma chắc. Không phải đâu. Tôi và anh Lý thật sự yêu nhau. Chẳng lẽ mọi người không biết ở bên một người mình không yêu sẽ đau khổ thế nào sao? Lời lẽ này nghe mà hoang đường. Mọi người tại hiện trường đều ngơ ngác. Cuối cùng, cảnh sát yêu cầu Phương Vũ viết bản kiểm điểm. Cam đoan sau này không quấy rầy tôi nữa. Rồi cho chúng tôi rời đi. Đứng trước cửa đồn cảnh sát, Phương Vũ lập tức thay đổi bộ dạng yếu đuối. Khả Ni Linh, cô đừng đắc ý. Tôi sẽ khiến cô phải trả giá. Vậy thì cố lên nhé. Nhân tiện nói cho cô biết, cho cốt không thể làm xét nghiệm đâu. Sắc mặt Phương Vũ lập tức tái nhợt. Xem ra cô ấy không biết. Điều này khiến Trần Lý hoảng hốt. Tiểu Vũ, em mang thai rồi. Anh ấy định rời đi cùng Phương Vũ, nhưng liên tục bị kéo lại. Trông thật thảm hại, giống như một tên hề. Về đến nhà, tôi bắt đầu thu dọn đồ đạc trong thành phố. Ban đầu, tôi và Trần Lý từng yêu nhau. Tất nhiên, nếu lúc đó tôi không bán căn nhà của gia đình để giúp anh ấy khởi nghiệp, thì anh ấy cũng sẽ không trở thành một phú hào hàng đầu.
Và tôi cũng sẽ không nhiều lần bắt của tang anh ấy ngoại tình. Nhưng Phương Vũ, người phụ nữ này, cao tay hơn những người trước đây. Vào ngày sinh nhật 6 tuổi của con gái, Trần Lý không về nhà, tôi còn nhận được một đoạn ghi âm từ số lạ. Anh Lý, rốt cuộc khi nào anh mới cho em một danh phận? Tiểu Vũ, em biết mà. Ly hôn là chuyện rất phiền phức với anh. Anh chỉ cần lấy lại cổ phần là được chứ gì. Hay, dù gì cô ấy cũng đã giúp anh rất nhiều năm qua. Đó là chuyện của ngày xưa rồi. Giờ cô ấy chỉ biết ăn cháo đá bát. Bao nhiêu năm qua, chức phu nhân của cô ấy cũng đủ để trả hết những ân tình nhỏ nhặt đó rồi. Anh Lý, anh có ngày hôm nay là nhờ chính bản lĩnh của anh. Liên quan gì đến cô ấy đâu. Anh đúng là quá lương thiện mà. Trần Lý vẫn còn chút do dự. Nhưng gì nữa chứ? Nếu anh ấy nấy, thì trả lại 1,2 triệu cho cô ấy đi. Hai bên coi như không còn nợ nần gì nhau nữa. Tiểu Vũ, em nói đúng. Thật ra, ly hôn hay không cũng không quan trọng. Tôi chỉ muốn quyền nuôi con gái. Nhưng không ngờ Trần Lý lại mất. Quay về nhà bạn thân, Chu Viên đang sững sờ trước tài sản của Trần Lý. Sau đó cô ấy cảm thán, khổ tận cam lai rồi. Tiểu Linh, từ giờ cậu là phú bà rồi đó. Nhớ nuôi tớ nhé. Mặc dù biết điều này không đúng đắn, nhưng đối mặt với số tiền lớn như vậy, tôi cũng không nhịn được mà bật cười. Nhưng khi dọn đồ của Trần Lý, tôi tìm thấy một bản di chúc. Rất mơ hồ, bên cạnh đó, gương mặt Trần Lý tràn đầy hối hận. Biết vậy thì đã viết một bản di chúc đàng hoàng rồi. Tiểu Vũ và con sẽ không phải chịu ấm ức như vậy. Tôi lập tức đốt sạch những thứ bẩn thỉu đó. Sau đó, gom đồ của Trần Lý vào một túi nhựa. Rồi gọi dịch vụ giao hàng nhanh gửi đến Phương Vũ. Gửi xong, tôi nghĩ lại. Như thế vẫn chưa đủ, tôi còn thuê một ban nhạc phục vụ tiệc cưới. Bảo họ mang theo biểu ngữ chúc Trần Lý và Phương Vũ trăm năm hạnh phúc. Và vừa gõ trống khua chiêng vừa đưa Trần Lý đến cho Phương Vũ. Nghe nói Phương Vũ đã ngất xỉu ngay tại chỗ. Trần Lý muốn bóp cổ tôi, nhưng giờ anh ấy chẳng làm được gì. Ngoài việc khiến người khác cảm thấy lạnh lẽo, bởi vì tro cốt của Trần Lý đã đến tay Phương Vũ. Cả tang lễ cũng do cô ấy tổ chức. Tôi chỉ không ngờ cô ấy lại mời tôi. Chu Viên vừa ăn dưa hấu, vừa hỏi, người phụ nữ này bị điên à? Tôi đáp, yên tâm đi, tôi không định đi đâu. Trần Lý ở một bên rõ ràng thở phào nhẹ nhõm. Nhưng việc tôi không đi không có nghĩa là không có chuyện xảy ra. Trong lễ tang hôm đó, một người không ngờ tới đã xuất hiện. Thật là khổ mà. Bà ta khóc lóc trước mặt đông đảo khách mời. Tôi là một người phụ nữ độc ác. Ném ra một quả bom lớn. Bà ta nói Đan Đan không phải là con gái của Trần Lý, mà là đứa trẻ duy nhất của Trần Lý, hiện đang ở trong bụng của Phương Vũ. Tôi biết Phương Vũ muốn làm gì. Đứa trẻ trong bụng cô ấy không thể chứng minh là con của Trần Lý, nhưng cũng không thể chứng minh là không phải. Nhưng có mẹ của Trần Lý làm chứng. Cô ta muốn hoàn toàn đẩy đứa trẻ này lên đầu của Trần Lý. Dù không được, dưới sức ép của dư luận, tôi cũng sẽ dùng tiền để giải quyết. Lúc này Trần Lý đã rơi vào tình trạng điên cuồng. Linh Linh, tại sao em không cảm thấy tội lỗi? Em đã phản bội hôn nhân của chúng ta trước. Tại sao em không cảm thấy tội lỗi? Tôi dừng tay lại khi đang bóp của Cam. Trần Lý nói gì vậy? Anh ta luôn nghĩ Đan Đan không phải là con ruột của mình. Vì vậy, những năm qua anh ta mới đối xử lạnh nhạt như vậy. Tôi không kìm được, cầm lọ hoa trên bàn trà, ném về phía anh ta. Trần Lý giật mình, rồi lại nghĩ mình bây giờ chỉ là một hồn ma. Nhưng tôi vẫn nhìn chằm chằm vào anh ta. Anh ta lắp bắp hỏi tôi, Linh Linh, em có thấy anh không? Trần Lý là ai? Nói với em là Đan Đan không phải con ruột của em. Mẹ em nói nó không giống em chút nào. Vậy nên hai mẹ con đã nhận nhau từ lâu. Còn giấu tôi. Vậy anh chỉ nghi ngờ thôi, chưa bao giờ kiểm chứng. Lại còn đối xử tệ với Đan Đan. Dường như tôi đã chạm vào điểm yếu của anh ta. Trần Lý gào lên với tôi, vậy thì chứng minh đi. Chứng minh nó là con ruột của tôi. Trần Lý, anh chỉ muốn ngoại tình thôi, rồi còn muốn đứng trên cao đạo đức. Anh có nghĩ là chỉ cần tôi cũng ngoại tình, tất cả những gì anh làm sẽ là đúng không? Anh có nghĩ là chưa vạch trần tôi? Anh rất sâu đậm à? Một người phụ nữ đã bỏ rơi anh suốt mấy chục năm. Chỉ cần khóc trước mặt anh một chút là anh mềm lòng. Còn vợ anh đã ở bên anh mười mấy năm, mà anh không chịu tin tưởng cô ấy chút nào. Bây giờ cả mạng xã hội đều đang mắng tôi, nhưng tôi không có ý định tự biện minh. Tôi trực tiếp đăng một bài, môi trên, môi dưới, một đống, nói toàn những điều nhảm nhí. Theo tôi biết, mẹ ruột của Trần Lý đã mất tích 800 năm rồi.
Bây giờ đột nhiên bà xuất hiện nói mình là mẹ ruột của anh ta. Thì bà hãy đưa ra bằng chứng chứng minh bà là mẹ ruột của anh ta đi.